Xin chào tất cả mọi người đã đến với kênh Fast Auto. Hôm nay em sẽ giới thiệu đến quý anh chị một mẫu sản phẩm mới dành cho dòng xe Limousine. Đó là bộ led hậu phía sau đuôi xe. Như anh chị thấy thì trên tay em đây chính là mẫu led hậu dành cho dòng xe Limousine. Đầu tiên đập vào mắt mình thì là có một chữ V. Chữ V này sẽ đại diện cho chữ VinFast. Để tăng thêm điểm nhấn nổi bật ở phía sau đuôi xe thì em có thiết kế thêm một dãy led ôm sát viền, sẽ được tích hợp thêm xi nhan và nhấp nháy khi đạp phanh. Ở phía sau thì sẽ có những cái ngàm bắt thẳng vào ốp zin của xe mà không cần đục khoét hay là đổ keo, chỉ cần ốp thẳng vào là xong. Phần dây điện sẽ được đấu thông qua một cái hộp led để lấy tín hiệu từ xe và không ảnh hưởng đến phần điện zin của xe. Và đó là tất cả những chi tiết có trên mẫu led hậu Limousine. Nếu như anh chị đang có nhu cầu muốn tư vấn, hỗ trợ lắp đặt thì hãy liên hệ ngay với bên em.